dương tục tài chấn được ngày chỗ nằm chấn xua sau đây lột nè ngày nít một mơ thì mùi dương street food thế dương hao chung cái xa ô xây nơi ngày sàn chấn dịch ngày đi mùi lấy ngày chỗ nằm chấn nơi nằm đi qua làm thay bay nít chẳng lột nè chơi mà tam đan thì mùi dương bà miền ở ngoài play class đi qua là thay bay nế là o té bất chợt chào nát ngay nế chia sầm bồ nát cứ khai sàn chân miền chụp phải trào nộp xạ ô rồi xây tại mặt đó rệp xua có môi bàn đấy bong vô pi lỗ ngày ní 10 kg 80000 sạch trùng phải 10,000 nuôi tầm 20,000 sai ngày ní sạch trục khoai 1 kg 10,000 mang lỗ dương mơ trục khoai là ngày sáng rồi nằm chân ngày tí muối tao ở nuôi té bất diệt tiệt nát
vô liệp vô cháy. Anh đi sai là bây vô liệp vô cháy đà. Chá? Sai vô liệp vô cháy đã thì nhiệt tia. Chồng cao lạ. Màu nơi tinh nước xa ô sấy xâm bồ bạp ná, miên cất còn ó. Lùm cất còn ó tiết. Ngày này mà đang lại môi khai chơ hơi. Ê, này nhạc thuốc. Dương một mơ krương tộc tài chấn được hai chỗ nằm chấn krương tộc tài tiệt xưa sau đây Des nuits étoilées